cái cây con sâu nó ăn hết cái đọt lá hết nguyên một đám luôn. Sâu nó dẫm thiệt chứ. Thôi, cái cây nó ăn hết cái đọt luôn rồi. Vậy cái cây này coi như chết hả ta? Không, nếu mà nó ấy nó còn sống, rễ nó còn sống thì là nó sẽ nhảy đọt ra. Con sâu mà nó ăn cái ghê rồi không? Nguyên một đêm mà nó ăn hết giáo trơn, sạch cũng xanh luôn rồi. Thiệt tình bây giờ không phân biệt được cây nào cây tắc cây nào. Đâu đâu nó cây này hay cây này trời. Mày ăn cây của tao, tao cho mày đi bơi luôn. Công tình người ta hôm nay người ta để một đám đây, người ta chờ nó lớn lớn, người ta đem, người ta thả. Ủa người ta. Rồi ơi. Chủ nhật là em rảnh em đem em trồng lên vườn trồng.